một chuyên gia dinh dưỡng đến từ Canada, chị Chuyên. Hôm nay chị sẽ truyền tải giới thiệu đến chúng ta những kiến thức về dinh dưỡng cũng như là những trải nghiệm của chị với các sản phẩm của Oriflame. First, hi everyone, and I want to say sorry for my poor Vietnamese. Đầu tiên là xin chào các anh chị ạ, và xin lỗi là tiếng Việt của chị thì chưa được tốt lắm ạ. I speak Vietnamese. So, I am very happy to be here today and talk with you a little more about nutrition and about all the great things that we can do with it. Chị tôi đang nói rằng là chị rất vui mừng khi mà hôm nay được tham gia vào buổi huấn luyện của chúng ta để giới thiệu về những kiến thức dinh dưỡng. Đây là lịch trình của chúng ta. Buổi sáng thì là anh Ánh đã giới thiệu về Double Street. Chiều là chị Zoya sẽ giới thiệu về những chất dinh dưỡng và các sản phẩm của Oriflame, và ngày hôm sau thì cũng sau giờ ăn trưa chúng ta cũng sẽ có một buổi với chị Zoya tiếp ạ. So, about myself. So, I am a registered dietitian from Canada who now works at a medical clinic in District 3 called CMI. Chị Zoya giới thiệu chút về mình là chị là chuyên gia dinh dưỡng được chứng nhận bởi Canada, và hiện giờ là chị đang là chuyên gia dinh dưỡng lâm sàng tại phòng khám đa khoa quốc tế CMI tại Hồ Chí Minh ạ. So here I work with people who need help with their nutrition and need to change their habits when they have problems like diabetes, hypertension, any kind of disease that is related to food. Và ở cái phòng khám này thì chị Zoya sẽ giúp cho những người Việt Nam chúng ta hiểu thêm về dinh dưỡng, giúp họ có những cách ăn uống hợp lý cũng như là giảm cân hay tăng cân để phù hợp với thể trạng của người Việt Nam. And before coming to Vietnam, I had the chance to work in other places like Haiti or with refugees, and I also work with community kitchens back in my country. Và trước khi đến Việt Nam thì chị Zoya có cơ hội được đến rất là nhiều quốc gia để tham gia hỗ trợ cho những nhóm người là dễ bị tổn thương, giống như những người là bị khuyết tật hay là những người tị nạn, những trại tị nạn ở Karatepi hay là ở Hy Lạp hay là ở Haiti, vùng châu Mỹ, và chị còn giúp thêm những bếp cộng đồng cho người nhập cư mới ở Canada. Okay, so this is just to show that with nutrition we do many things. So for example, this is the work I was doing in Haiti with children who are malnourished. Và đây là những cái bức tranh mà chị Zoya đi làm việc ở Haiti, các bữa dinh dưỡng dành cho những trẻ em là bị suy dinh dưỡng ạ. So a lot of work for the children because we know that nutrition is the most important before the age of 5 years old. Và chị thì có rất là nhiều hoạt động với các trẻ em, vì là chị hiểu rằng là với những trẻ em mà dưới 5 tuổi thì cái vấn đề dinh dưỡng là một vấn đề quan trọng nhất. Which means that if a child has good nutrition in early age, they will most likely have a better and a more healthier life. Và với những trẻ em mà càng nhỏ tuổi mà được cung cấp những cái nguồn dinh dưỡng tốt, đầy đủ thì sẽ phát triển toàn diện hơn ở tương lai. So when it comes to Vietnam, there is So when it comes to first Asia, we do know that now there's many countries who are suffering from the same problem, and that almost half of the obese children in the world are in Asia. Và đầu tiên là chúng ta sẽ xem là tình hình ở châu Á. Thì vấn đề là trẻ em bị béo phì là hơn 50% trẻ em dưới 5 tuổi béo phì thì đều sống ở khu vực châu Á. So because of that, we do know that Vietnam is also part of the countries that are suffering from obesity. Và Việt Nam chính là một trong những nước mà phải đối mặt với cái vấn đề béo phì.
And if you look at the number here in yellow, we do see that Vietnam has the highest percentage of increase for obesity in Asia. Và nếu chúng ta nhìn vào cái chỉ số màu vàng này của Việt Nam thì chúng ta thấy là sự gia tăng người béo phì ở Việt Nam đang tăng rất nhanh trong những năm gần đây. So we do see that other countries also have high numbers, but no one is going as fast as Vietnam, unfortunately. Và chúng ta nhìn thấy biểu đồ này là các nước Đông Nam Á thì không có một quốc gia nào có chỉ số cao như Việt Nam. Việt Nam hiện giờ là đạt cao nhất 38%. So let me just talk to you about some of the reasons why. So for example, we know that Vietnam is one of the least active country in the world. Và chị Chuyên chia sẻ là một trong những nguyên nhân mà để dẫn tới tình trạng béo phì ở Việt Nam đó là Việt Nam theo khảo sát của Đại học Stanford vào năm 2017 thì Việt Nam nằm trong số các quốc gia ít hoạt động thể chất nhất thế giới ạ. So to be considered as active, you need to walk 10,000 steps a day. Và để vận động thì chúng ta cần là đi ít nhất là 10.000 bước trên một ngày ạ. So the people who walk the most in the world are in Hong Kong, almost 7,000. Và đất nước mà có người mà đi nhiều nhất, đất nước mà dân số đi nhiều nhất là Hồng Kông là 6.880 bước một ngày, là tương đương với 5,24 km, tương đương là hơn 5 km một chút là họ đi trong một ngày. And then we have Vietnam who only walks 3,600 per day. That is only 1/3, 30%. Và người Việt Nam thì chúng ta chỉ đi có 3.600 bước một ngày, nghĩa là chỉ đi bằng nửa người Hồng Kông, một nửa số quãng đường so với người Hồng Kông mà đi thôi ạ. So it means that people in Vietnam don't like to walk so much. Người Việt Nam thì không thích đi cho lắm. It's okay, motorbike everywhere. Me too. Không sao là bởi vì chúng ta có xe motorbike nơi ở Jordan cũng vậy. Another research also showed that for young people from 7 to 22 years old, they like to spend 81% of their free time in bubble tea shops. Và theo một thống kê của công ty Nixon, là một công ty của Mỹ chuyên về các báo cáo trên toàn thế giới, một công ty rất là uy tín, thì vào báo cáo năm 2017, thế hệ Z, nghĩa là thế hệ những thanh thiếu niên từ 7 đến 22 tuổi ở Việt Nam thì họ dành phần lớn thời gian là 81% là dành cho các quán trà sữa và 90% là dành là xem TV ạ. Nghĩa là không đề cập đến vấn đề hoạt động thể chất hay là luyện thể thao gì hết. And so it means that young people in Vietnam, they don't like coffee, they don't like alcohol, they like sugar in their drinks, like bubble tea drinks. Điều đấy có nghĩa là giới trẻ Việt Nam thì họ không thích cà phê, không thích những cái chất cồn, bia rượu, và mà chỉ thích là trà sữa, nghĩa là những cái thực phẩm mà chứa quá nhiều đường. Because they like the sugar. Bởi vì là họ thích đường, thích ngọt. So here it is a statement that was made by the representative of UNICEF in Vietnam, who said that even if malnutrition now is better in Vietnam, there is another problem, which is people becoming bigger and bigger. Và đây là một lời nhận xét của trưởng đại diện UNICEF tại Việt Nam, Korea Flower, thì cô nhận xét rằng là mặc dù chúng ta có những tiến bộ trong việc giảm tỷ lệ suy dinh dưỡng trong những thập kỷ gần đây, nhưng suy dinh dưỡng mãn tính hoặc các còi bắt đầu mức cao không thể chấp nhận được và nguy cơ tỷ lệ thừa cân sẽ tăng lên nhanh. So, can anyone tell me why are people in Vietnam becoming so big? Why is the number increasing? Anh chị nào ở đây có thể nói cho cô Soyrai biết là tại sao mà người Việt Nam thời gian gần đây thì hay bị béo phì tăng cân không ạ? Mình nghĩ là thứ nhất là do chế độ dinh dưỡng, thứ hai là chưa có một cái chế độ vận động hợp lý. Very good, yes. So, many reasons. Number one is people who don't move enough. Có rất là nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng béo
béo phì ạ? Và nguyên nhân đầu tiên chính là lối sống ít vận động của chúng ta. There's also reasons based on the fact that people have more money now, so they can also buy more products. Bởi vì là người dân chúng ta thì hiện giờ là kiếm được nhiều tiền hơn và họ chi trả cho cái vấn đề ăn uống nhiều hơn. Or also because, as we said, people don't like to move so much. Hoặc là có thể là do là người Việt chúng ta là người vận động. We do know that in some parts of Vietnam, especially in the south, people are becoming bigger because of how much sugar you put in the food. Và theo nghiên cứu thì nhất là ở cái phía nam, khu vực phía nam thì người dân thường là to cỡ hơn là ở khu vực phía miền Trung và miền Bắc, bởi vì là người miền Nam thì thích ăn đường, ăn ngọt hơn là những khu vực còn lại. Đấy chính là một nguyên nhân rất là quan trọng dẫn đến tình trạng béo phì. If I can tell my story, when I come to Vietnam the first time and I tried the food here, very, very shocking. It's so sweet. Và cô Sora chia sẻ rằng là câu chuyện riêng của cô là khi mà cô đến Việt Nam là Soraya là mới đến Việt Nam 1 năm ạ. Và lần đầu tiên là đến từ các món ăn ở miền Nam thì thấy là rất là ngọt. Như vậy là với Soraya là điều đấy là bất thường ạ. Tại vì thường là ở phương Tây là họ nên đến gia vị rất là ít, chỉ cho muối, chút tiêu, không bao giờ bỏ đường vào đồ ăn. Because, for example, in countries like Canada, for example, milk can never have sugar. It's illegal to put sugar in the milk, for example. Giống như là ở Canada là món ăn là không bao giờ nên đường. Đã sữa. Because people end up eating a lot of sugar, small amounts all the day, and then this is how we end up. Bởi vì là như bọn phương Tây suy nghĩ là mỗi một món ăn mà chúng ta cứ thêm một chút vào á, thì là chúng ta mô hình chung là nạp vô một lượng đường lớn từ những cái nhỏ đó. And another reason is based on the fact that mothers, women, are less working in the fields or farm, and they're more busy working in the office, like you. Và một nguyên nhân nữa của Việt Nam dẫn đến tình trạng béo phì là trước đây thì những người mẹ thì thường là làm nông, vận động nhiều, nhưng mà hiện giờ là đã chuyển đổi và làm những cái ngành nghề ít vận động hơn, giống như làm ở office hay là làm may mặc, những ngành nghề ít vận động, làm online. So, as you can see here, we have the map of Vietnam. Can anyone try to guess what is the difference between both? Và trên đây là chúng ta có bản đồ của Việt Nam ạ. Và các anh chị ở trong văn phòng ai có thể đoán được là một trong hai cái này có cái điểm gì khác nhau ạ? Điểm gì giống nhau? Okay, I'll explain. So, as you can see, it's almost the same, but it doesn't mean the same. On the left is the amount of obese people, and on the right is the amount of money people have. Và trên đây là bên tay phải là biểu đồ tỷ lệ thừa cân béo phì ở trẻ ở những chia thành những thành phố khu vực, và bên này thì là thu nhập bình quân đầu người chia ra thành từng khu vực, từng thành phố, tỉnh thành ạ. So what we understand is that the more money people have, the bigger they are. Và như chúng ta thấy được là những cái nốt chấm xanh đậm này là thu nhập cao ạ, và chấm xanh đậm này là tỷ lệ thừa cân béo phì cao, thì chúng ta thấy là ở đâu mà thu nhập càng cao thì tương ứng là tỷ lệ béo phì thừa cân cao, tỷ lệ tọa đàm. Because they have more money to buy imported products now, many American restaurants are here, they sell their products and people love it, so people spend more money for these products. Vì là do người dân chúng ta thì đã có mức thu nhập cao hơn và họ thường mua những cái sản phẩm dinh dưỡng hơn để họ ăn. Chính vì vậy nên là tỷ lệ thừa cân đã tăng lên cao. Which means that if people have enough money to spend on their food, they only need good education to spend that money on better food. Điều đó có nghĩa là khi mà chúng ta kiếm được tiền với mức thu nhập trung bình hoặc cao thì chúng ta cần phải có được kiến thức để chúng ta lựa chọn những sản phẩm phù hợp với sức khỏe của chúng ta. Here are the numbers for obese children in the schools. So the worst one is for elementary school. 41% of children in big cities are considered as obese. Và trên đây là biểu đồ học sinh thừa cân, tỷ lệ thừa cân học sinh ở Việt Nam ạ. Và nhìn vào đó chúng ta thấy là
học sinh tiểu học ở thành thị là chiếm 41%, trong đó nông thôn thì chỉ chiếm có 17%. Và tổng cộng chung là tỷ lệ học sinh tiểu học ở Việt Nam béo phì thừa cân chiếm 29%. Which means that people in big cities in comparison to people in rural area are not having the same problem. Here, not enough food, and here, too much food. Và chúng ta nhìn qua tỷ lệ này thì sẽ thấy được là học sinh trẻ em ở những thành thị và nông thôn thì ở thành thị thì họ thừa thực phẩm, tỷ lệ béo phì cao hơn, và ở nông thôn thì tỷ lệ này thấp hơn và có vẻ như là họ thiếu đồ ăn hơn. So, the Vietnamese government has a plan. Và chính phủ Việt Nam chúng ta thì đã có một cái chính sách. They hope by 2025 they will be able to reduce malnutrition from 20 and 12% for obese children. Và đến năm 2020 thì Việt Nam sẽ đạt mục tiêu là giảm tỷ lệ suy dinh dưỡng thấp còi ở trẻ xuống dưới 20% và tỷ lệ béo phì ở trẻ xuống dưới 12%. But the question is how? Nhưng mà câu hỏi là bằng cách nào, để chúng ta đạt được những chỉ số này ạ? Anyone? How? Dạ, có anh chị nào không ạ? Chị Trâm thì nói là wellness ạ. Cái này đồng ý không ạ? Theo em thì em bé thì thường mình sẽ hạn chế về vấn đề ăn ngọt, ăn uống chứ mình không lành mạnh. Hai là sẽ dùng dinh dưỡng quay vào đêm. Dạ, để hội đồng. Yes, I don't know, maybe the Vietnamese government wants to. Maybe you can try to sell your products to the Vietnamese government so they help the children. Vậy là chúng ta sẽ phải cố gắng để giới thiệu sản phẩm này tới những cấp cao lãnh đạo của chính phủ để wellness của Oriflame sẽ đưa vào chính sách giảm cân hoặc là giảm cân của Việt Nam. So if you know someone who works for the government, try to push a bit harder for 2025. Dạ, và nếu ai mà quen biết là các bác trong chính phủ thì hãy cố gắng là đưa sản phẩm này vô, giới thiệu vô để wellness như là một chính sách dinh dưỡng mới cho người Việt. So there's a few things that the government wants to do. First, they say that programs need to be different in Vietnam because everybody is not the same. Và các giải pháp thì chính phủ Việt Nam nói rằng là mỗi một khu vực, mỗi một vùng thì chúng ta sẽ phải có những chính sách khác nhau, giống như là ở thành thị thì sẽ phải là chính sách là giảm người tăng cân thừa cân, nhưng mà ở vùng nông thôn thì chúng ta lại là phải giảm tỷ lệ mà thấp còi ở trẻ. And also provide education to mothers so they also can feed their children with better food. Và chúng ta cũng phải giúp những người mẹ có thêm những cái kiến thức về dinh dưỡng để người mẹ biết cách chăm sóc trẻ từ những năm đầu tiên để bé có sự phát triển tốt hơn trong tương lai. When it comes to my opinion, I think that the biggest solution is with the schools. Và theo kinh nghiệm của cô Sora thì chính sách tốt nhất, lớn nhất là bắt đầu từ trường học. So this is a statement from the Center of Nutrition of Ho Chi Minh City. Và trên đây là ý kiến của bác sĩ Đức Sơn, tiến sĩ Trung tâm Dinh dưỡng Thành phố Hồ Chí Minh. Thì theo bác là thực đơn hàng tuần cung cấp khoảng 30% chế độ ăn khuyến nghị của trẻ. Đến nay thì vẫn chưa có trường đào tạo chuyên nghiệp dinh dưỡng chính thức nào tại Việt Nam. Và các bếp trưởng tại trường học thì không phải là chuyên gia dinh dưỡng, phải tham gia các khóa đào tạo ngắn hạn, chỉ học cơ bản về dinh dưỡng và vệ sinh an toàn thực phẩm. Điều này có nghĩa là ngay cả trong các bếp ở trường học thì những cái bác bếp vẫn chưa có kiến thức thực sự về dinh dưỡng cho trẻ. So I still wait for the Vietnamese government to hire me to make the food. Và Soraya thì mong muốn rằng là chính phủ Việt Nam là hãy thuê, hãy mời cô Sora làm chuyên gia dinh dưỡng cho Việt Nam ạ. Bởi vì Sora biết rất tốt, rất giỏi trong lĩnh vực này ạ. So until the government trains more people to become dietitian and help the schools, the parents have
to do a better job with the children so they can understand food better. Và trước khi mà chính phủ chúng ta có những cái chính sách, những cái buổi huấn luyện chung trên toàn Việt Nam thì mỗi một bà mẹ Việt Nam, có một gia đình Việt Nam chúng ta thì nên có những cái kiến thức cơ bản về dinh dưỡng để giúp cho bữa ăn hàng ngày của chúng ta được cải thiện tốt hơn. So now we are at a point where we want to know how much you know about nutrition. Và sau đây là những câu hỏi về dinh dưỡng mà Sora muốn hỏi các anh chị để xem là chúng ta hiểu biết như thế nào về dinh dưỡng ạ. So, first question is, which type of food should you find on your plate with the biggest quantity? Câu hỏi đầu tiên là loại thực phẩm nào cần thiết nhất trong bữa ăn hàng ngày của bạn, cần có nhất trên bàn ăn của chúng ta hàng ngày ạ? So, if it's letter A, fruits and vegetables, raise your hand. A là trái cây và rau củ, B là thịt và C là hạt ngũ cốc. Ai đồng ý thì xin giơ tay ạ. A. Trái cây và rau củ ạ. B. B là thịt ạ. C. C là hạt ngũ cốc ạ. So, people who said A had the good answer. Và ai trả lời A là đúng ạ. When you have your plate, half of the plate should always be fruits and vegetables. Trên đĩa ăn của chúng ta mỗi bữa thì tốt nhất là một nửa đĩa ăn đó là trái cây và rau củ ạ. Một nửa. Second question. What is a good source of protein? The first one. Câu hỏi thứ hai là nguồn protein tốt là từ thực phẩm nào ạ? Nguồn protein tốt là gì ạ? A là gạo và bánh mì ạ. B là gà và đậu hũ ạ. Và C là cà rốt và rau ạ. Letter A, raise your hand if you think it's A. Ai là A? Ai đồng ý phương án A? I'm very happy. No one raised their hand. Protein. Chất đạm. So letter A, B. C. It is letter B. It should be this one. Có lỗi nhỏ trong slide. B là đúng ạ. B là gà và đậu hũ là nguồn protein tốt. We do Nguồn know. chất đạm tốt. So yes, we do know that protein are mostly in the meat and other alternative lactose. Nguồn protein tốt nhất là từ gà, đậu hũ, động vật. Question 3. How many fruits and vegetables should someone have every day? Câu hỏi thứ ba là bạn nên ăn bao nhiêu trái cây và rau củ mỗi ngày ạ? So, 15 portions of fruits and 20 portions of vegetables. A là 15 phần trái cây và 20 phần rau củ mỗi ngày ạ. 2 portions of fruits and 3 portions of vegetables. B là 2 phần trái cây và 3 phần rau củ mỗi ngày ạ. Or no need for fruits and vegetables every day. Và C là không nhất thiết phải ăn trái cây và rau củ hàng ngày ạ. Theo chị, ai là A? Letter A, letter B, letter C. Woo. Yes, letter A, you will become fruit or vegetable if you eat so much. Nếu mà các anh chị chọn là A thì các anh chị sẽ thành những người mà ăn về là ăn kiêng, ăn rau không thôi nữa. So yes, the answer is letter B, 5 servings of fruits and vegetables. Và B là câu trả lời đúng ạ, nghĩa là 5 phần trái cây và rau củ mỗi ngày là tốt nhất cho cơ thể. But why more vegetables than fruits? Nhưng mà tại sao thì chúng ta lại cần phải ăn nhiều trái cây và rau củ đến vậy? Okay. Anything else? Only vitamins. There's one less. One other thing. Fiber, vitamin, and Less sugar. less sugar. Very good. Less sugar. Và cung cấp một lượng cồn nhỏ nữa là rất đúng ạ. Question 4. Okay, what is a good source of calcium? A, banana. B, rice noodles. Or C, dairy products, milk, cheese, yogurt. Câu hỏi thứ tư là nguồn canxi tốt từ những
thực phẩm nào ạ? A là chuối ạ, B là gạo và các loại mì ạ, và C là sữa, các sản phẩm sữa ạ. A? No? B? C. Yes. Very good. So C, anything that comes from dairy, very, very good source of calcium. Những cái sản phẩm mà từ sữa thì là cung cấp canxi rất tốt ạ. So because you're so good, can someone name me another source of calcium that is not dairy? Và bởi vì là các anh chị ở đây hiểu biết rất tốt về dinh dưỡng, vậy các anh chị có thể nói cho Soraya biết là nguồn thực phẩm nào cung cấp canxi nhiều nhất không ạ? Từ sữa, mà không phải từ sữa này ạ. Not dairy. Mà không phải từ sữa ạ. Something else. Yeah, some seafood. Anything else? Green vegetables. Rau xanh. So green vegetables like broccoli, for example, has a lot of calcium. Giống như là bông cải xanh broccoli là cung cấp canxi rất là nhiều. Okay, question 5. Which meal serve contains more fiber? A. Compound. B. A salad and vegetable. Or C. Salt. So, is there a lot of fiber here? Có nhiều chất xơ ở đây không? Cơm tấm sườn bì chả. Is there a lot of fiber here? So, where do we find the fibers? Chúng ta có thể tìm thấy chất xơ ở đâu ạ? Very good. Question 6. Okay. Which of these nutrients is bad for your health? Các chất nào trong số các chất dinh dưỡng dưới đây có hại cho sức khỏe ạ? So, sugar, fat, salt, none of them, or none of them is bad, depending on the quantity. Đường ạ, chất béo, muối, tất cả những chất trên này ạ, không có chất nào ở trên, nó phụ thuộc vào số lượng hay tần suất cả dung nạp chất đó. Not D? But sugar, not good, no? You sure? E? Yes, it's E. Even sugar, if it's in small amount, it's not dangerous for you. Vậy chính là đường ạ, với một số lượng ít thôi thì sẽ không gây hại cho sức khỏe. The problem with sugar, salt, and fat is that when you eat too much, then it becomes dangerous. Đường là khi mà chúng ta dung nạp quá nhiều vào cơ thể thì lúc đó mới là nguy hiểm. Question 7. Okay, what are the 3 nutrients that give us energy? Và câu hỏi 7 là 3 chất dinh dưỡng thiết yếu cung cấp năng lượng cho cơ thể con người là gì ạ? A là tinh bột, đạm, chất béo, B là đạm, chất béo và các loại vitamin, và C là tinh bột, đạm và các loại vitamin. A? Raise your hand. A? B? Raise your hand. C? Many people did not raise their hands. So, do vitamins give energy? Vitamin có cung cấp năng lượng không ạ? No. No calories in vitamins? Không có calo trong vitamin ạ? No. No. No, you're right. There's no calories in vitamins. There are, Không có calo trong vitamin. so there are only 3 big nutrients that give us energies: protein, fats, and carbohydrates. Và có 3 chất dinh dưỡng thiết yếu mà cung cấp năng lượng chính là tinh bột, đạm và chất béo. But there's actually a 4th one, but it's not essential. Nhưng mà thực ra là có tận 4 yếu tố đó. Do you know? Bạn có biết là yếu tố thứ tư là gì không ạ? Well, there's one last that also gives energy, and I think in Vietnam I've seen people having this one a lot. Soraya nghĩ là ở Việt Nam mọi người cũng sử dụng rất là nhiều đó. Yếu tố thứ tư mà cũng cung cấp năng lượng cho nhau. Đường, chất xơ, rau, đường, No? đường. No? Alcohol. So it is the number 4 that gives calories, but it's not essential.
Nhưng mà chúng ta không thể sử dụng chất này không tốt ạ. But if Có tác dụng phụ ạ. Nhưng mà chính là yếu tố thứ tư đó là cũng cung cấp năng lượng chính là rượu ạ. Những chất hạt bia rượu ạ. question 8, why do we need protein? Câu hỏi số 8 là tại sao chúng ta cần chất đạm ạ? A là để cung cấp năng lượng, B là để hình thành tế bào, C là để chữa lành xương và cơ, D là để tất cả những điều trên và E là không điều nào ở trên ạ. D, very good. We do need protein for many, many functions. Very often people only think about the muscles, but this is not true. Protein thì rất cần thiết cho cơ thể chúng ta vì cơ thể chúng ta rất là nhiều chức năng cần đến protein mà mọi người thường nghĩ là chỉ cần cho cơ bắp thôi nhưng mà không hẳn vậy, nhiều hơn thế nữa. Ngoài cơ bắp thì nhiều bộ phận trong cơ thể chúng ta cần đến protein. It's with all the other nutrients that we just talked about, carbohydrates and fat, as important as all the other nutrients. Và tinh bột và chất béo thì cũng rất là cần thiết cho cơ thể chúng ta. Question 9. Okay, what is a good source of fat? Và câu hỏi chính là nguồn chất béo tốt nhất là từ những thực phẩm nào? A là hạt điều, B là trái bơ, C là cá, D là bơ thực vật và E là A, B, C, A, B, C, ba cái trên ạ. A, raise your hand. A. B, C, D, E? Why not D? Hay là E ạ? Hay là thích được không ạ? Vâng, chỉ là vận dụng người không tốt cho sức khỏe. Tại sao lại là Tại sao? tại sao lại là D ạ? Em đọc trong quyển sách y học dinh dưỡng chứ điều bác sĩ không nói với bạn là bơ thực vật là chất cực kỳ không tốt cho sức khỏe. Chị chấm nào? It's true, it's not good for your health. The reason is because when fat comes from an animal, it's the bad kind of fat. Vậy là lại nhầm ạ. D chính là bơ động vật là tại vì Sora nói rằng là những cái chất béo từ động vật thì là không tốt. Vậy là D phải là bơ động vật vì đúng không? So because butter is made from milk from cow, it's bad fat. Nghĩa là bơ mà từ sữa bò thì là cái loại chất béo không tốt. Có hại. The only good fat from animal is fish. Và chất béo tốt nhất mà từ động vật là chỉ là cá. So all the good fat usually comes from plants. Và hầu hết tất cả các chất béo tốt này đều từ thực vật, trái cây, hạt điều. And last question, what liquid is essential to drink every day? Chất lỏng nào sau đây quan trọng và cần thiết nhất để uống hàng ngày? A là nước, B là sữa, C là trà và D là Coca-Cola. Letter D? Yes. Coca-Cola Light. Light nghĩa là không đường. Okay, so A? No B? C? No D. It is letter A, water, obviously. Who knows